Hello tất cả mọi người đã quay lại với kênh Anh Minh Review. Cuối tập trước, sau khi đã dọn dẹp sạch sẽ đại quân ma tộc ở Đông Vân Thành, Mục Vân liền tiến đến Tam Cực Điện để trợ giúp, đồng thời cũng muốn từ đây bắt đầu buôn bán đan dược và đạn dược. Vừa đến nơi, thấy ba vị điện chủ đang căng não suy nghĩ việc giải quyết những người bị nhiễm ma khí như thế nào, thì Mục Vân liền nói có cách để loại bỏ ma khí. Thấy Mục Vân đột nhiên đến đây, Vương Chí Kiệt liền bảo, hắn không ở nhà mà bảo vệ Vương Tâm Nhã cho tốt, chạy đến đây làm cái gì? Nghe vậy, Mục Vân cười lớn nói, hiện tại ma tộc tại Đông Vân Thành đã bị diệt hết. Bây giờ Đông Vân Thành mới là nơi an toàn nhất trên Trung Châu Đại Lục. Nghe thấy Mục Vân nói Đông Vân Thành đã xử lý hết đám ma tộc, khiến cho đám người ở đây ngơ ngẩn không tin. Nhưng Mục Vân cũng không để ý đến biểu hiện đó, hắn lên tiếng nói, chỗ ta có thanh tâm đan có thể hóa giải được ma khí. Nghe Mục Vân nói vậy, một tên trưởng lão trong Tam Cực Điện tiến lên nói, thanh tâm đan chỉ là đan dược cấp 3 thì có tác dụng gì? Lúc này Mục Vân cười cười rồi nói, thanh tâm đan của các ngươi luyện chế thì không có tác dụng gì, nhưng thanh tâm đan của ta thì khác, vì ta đã thay đổi phương pháp luyện chế. Thấy Mục Vân nói vậy, Vương Chí Kiệt có chút hoài nghi, thế là hắn liền bắt hai tên bị nhiễm ma khí vào để thử. Sau khi được Mục Vân cho uống đan dược, hai tên này thần trí đều trở về bình thường, có điều nhìn bộ dáng có chút mệt mỏi thôi. Thấy thanh tâm đan này của Mục Vân có hiệu quả, Lý Điện Chủ liền hướng hắn ngỏ ý, hắn nói hiện tại người bị nhiễm ma khí ở đây rất nhiều, ngươi có đủ đan dược cung cấp không? Cảm thấy cơ hội buôn bán đã tới, Mục Vân liền nói, ta có hơn vạn viên thanh tâm đan, nhưng mà để luyện chế ra thì tiêu hao không ít sức người sức của. Vừa nói đến đây Vương Chí Kiệt đã lên tiếng quát, hắn nói Mục Vân còn muốn lấy thù lao sao? Rồi uy hiếp Mục Vân nếu không lấy ra đan dược thì sẽ để Vương Tâm Nhã ra tay trừng trị. Nghe thấy cha vợ uy hiếp thẳng thừng như thế, Mục Vân cũng chỉ còn đường ngoan ngoãn giao ra đan dược thôi. Sau khi trắng trợn cướp đan dược từ trong tay Mục Vân, Vương Chí Kiệt liền sai người đem đi cho mấy đứa nhiễm ma khí kia sử dụng. Sau một thời gian thì đám người nhiễm ma khí kia cũng đã thanh tĩnh trở lại. Lúc này, Vương Chí Kiệt định xuất quân ra đánh ma tộc, thì lại bị Mục Vân ngăn lại. Hắn nói mình có cách không tổn hao một binh một tướng nào cũng có thể xử lý đám ma tộc kia. Mà trong lúc này, ở bên ngoài Tam Cực Điện, đám người ma cách thấy những tên bị nhiễm ma khí đã thanh tĩnh trở lại thì không khỏi ngạc nhiên. Lại thêm việc Mục Vân cũng xuất hiện ở đây làm cho ma cách có dự cảm không lành cho đám thuộc hạ đi xâm chiếm Đông Vân Thành. Mà lúc này, Mục Vân cùng ba vị điện chủ dẫn đầu đi ra. Mục Vân liền nói, ta sẽ dùng thứ này để đuổi đám ma tộc kia đi. Nhìn thấy viên thuốc màu đen to hơn đầu ngón tay một chút, Vương Chí Kiệt nhếch miệng nói, ngươi dùng thứ đồ chơi này để đối phó với ma tộc sao? Cái viên thuốc này thì có tác dụng gì, ta thấy tốt nhất là ngươi đừng khoác lác nữa, để tránh mất thể diện của ta.